nó trên mẹ. Nó rơi theo nó cẳng cái dây điện thôi. Cái này nó bị rơi. Nó hở này á. Cắt dây điện còn cắt điện rồi nhưng mà ý là cái dây điện nó bị rơi. Bây giờ Khó. bây giờ anh bảo em này. Bây giờ rất rồi, anh đưa cái dây này đi thôi. Kéo trước ra chưa? Em để kéo trước ra chưa? Đưa cái dây kia.